Hôm nay mình sẽ làm xì lambo nha các bạn. Có rất nhiều màu nha các bạn. Mình sẽ lựa màu đỏ, màu cam, màu đỏ. Làm nhiều quá nên mình phải lấy 2 cục nha các bạn. Không biết cho màu gì đây các bạn. Wow. Rồi nó ra màu hồng. Xin chào các bạn. Đây là Slambo nãy mình mới làm. Rất là mềm luôn. Chú quá các bạn. Wow. Cái này chứ phải dùng mình nhé.